được rồi, đi xuống. Trời ơi. Trời ơi, đã quá đi. Bông. Trời ơi. Trời. Không chụp mấy gần cái chỗ trái kìa Phương, nó mới thấy cái trái nó đang quay phim. Quá trời đẹp luôn. Đó. Đó. Ôi trời ơi, bên này nữa này. Ui. Trời, công nhận cây này đã thì có bữa nào có thêm cây trồng cũng được. Ừ, nó mọc, thỉnh thoảng nó mọc nhiều. Tương lai thì chỉ có trái cây ăn mà sướng nhất. Nó màu đỏ. Đó, hồi xưa chị bé là màu cỏ.